Hello, xin chào bạn và chào mừng trở lại channel mình Mountain VN. Và hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục với Eleanor tập tiếp theo. Thì ở trong tập trước thì chúng ta đã nhập vai thành Chào. Lý do mà mình nhớ rõ vậy mà mình đéo nhớ cái nhiệm vụ trước kia thì do là hai video quay gần nhau lại đéo nhớ. Nên là hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục với cái nhiệm vụ thứ 20. Chúng ta chỉ còn nhiệm vụ này và nhiệm vụ tiếp theo nữa là chúng ta xong game này. Lời mời tử tế. Invitation. Hotline. Kêu show này. Anh kêu show đã tỉnh dậy. Anh kêu show cắt tóc hay gì? Hello, Miss Lichtman. How long have you been sitting there? Not long, Mr. Kelso. You look lovely, Princess. You haven't exactly caught me at my best. It's okay, Miss Lichtman. I'm a big boy. I know how to take my licks. Please, call me Elsa. Okay, Elsa? What can I do for you? I'd like to explain because I can join the dots, Elsa. Cole needs your help, Jack. The police department have frozen him out. Look, you're obviously a brave lady, but you can't fight all Cole's battles for it. I just wanted to apologize for... You don't have to apologize. You were right about Elysian Fields. Tell me something. What was Lou Buckwalter's regular job? He was a carpenter. He built sets for RKO, Warner Brothers. Set carpenter? Perfect. If you don't mind, Elsa, I'd like to get a little rest now. I've got a lot more dots to join, and it's making my head hurt. That's perfectly understandable, Mr. Jack. I hope we can meet again under less dramatic circumstances. Mr. Jack. I hope so too, Princess. I'd like that. Và đây là ai đây? Đây là anh cha nào You vậy? Kelso? Who's asking? Peterson, Assistant DA. You're in the wrong building, Peterson. This is a hospital. A wise guy. Let me tell you a story, Kelso. Can I get the abridged version? My head hurts. You're a funny guy, Jack. What do you want, Peterson? A colorful character mentioned your name. He said that you might know something about... There's a problem with colorful characters, Peterson. First they send you over a drink, then they buy you dinner, then you get a phone call in the middle of the night for a favor. Try rubbing shoulders with some solid citizens. They're the ones you're supposed to protect. You finished, Kelso? For the moment. I'm going to run for DA, Kelso. The current administration stinks. And you want me to help? I'm looking for a DA's investigator. You get a gun and a badge and $120 a month. I get $150 a month now. I'm going after the Vice Squad, Kelso. It's going to get me elected. I've got something better. How about Leland Monroe? The property developer? Do you think I fell down the stairs? $150 một. Thằng này hàng nào đây? Hàng kêu sổ. Nó đứng dậy được rồi. $150 một tháng. Princess. Might be the only R&R I get for some time. $150 một tháng. Suy ra là bao nhiêu tiền nha. Từ từ đã. Trên đường đi mình sẽ tính toán. $150, $100 là 2,3 triệu. Không, 23 triệu chứ lộn. Ồ, hay là 2,3 triệu. I'm stupid boy. Thế là cũng nhiều đấy. Cũng
3 triệu mấy. Ừ. Vậy là có 2 triệu thôi. 2 triệu là 2 triệu 3 là 100 đô. Ủa, giờ mình đi đâu rồi? Wait a minute, where I'm go? Mình có thấy căn nhà nào mà có cửa màu vàng mình đập vô nha. Remember me? Jack, it's good to see you. You've caught me at a slightly inopportune moment. Can we do this some other time? Back off, Curtis. Move away from the door. Jack, there's no call for that. You're smooth, Curtis. I'll give you that. You try to get me killed and you still manage to be polite about it. Jack, how could you accuse me of having anything to do with that? I want to know all about you and Monroe, Curtis. You give it up or I beat it out of you. Get the fuck out of here, Jack. You're fired. Who do you think you are? Get out of town now while you still have the chance. You have no idea what kind of forces you're dealing with here. I guess we've exhausted the passive options. Sit tight, Curtis. I'm taking a look around. Vậy mà ông ngồi yên thiệt. Wow, ảo thế. Nó thấy chị ụ lắm gì cha, trời. Ây da da da. How old are you, Princess? 16? What the fuck? How old are you really? Nearly 13. Lương như You chó. take love where you can find it as you get older. Love? Lương leo That has như. nothing to do with love, Curtis. Some might find your romantic notions endearing, Jack. I find them very tiring. You're finished, Curtis. That remains to be seen, Jack. I haven't told you about my new job, Curtis. DA's investigator. Who do you think the DA reports to, Jack? Get dressed, you're getting out of here. He's not so bad. He just lays on top of me and grunts for a few minutes. He's kind. And he buys me nice things. Get dressed, you're leaving. She will only come back. Hỏng hết rồi. Ấy, mẹ tấm gương này phản chiếu được này. Đỉnh đê, bảo sao lắc vậy đây. Từ nào? Chưa làm được gì. Cái này từ từ, mình đâu phải là hàng phép đâu mà mình ngồi nhìn này. Hello, Ajinomoto. Sumi machine có lô. What exactly do you expect to find, Jack? Mình không biết mình đang định tìm cái gì đấy trời ơi. Vision. Bật nhạc lên nghe. Đi đâu vậy? Đi đâu vậy? Ơi ơi ơi. Cái khùng hay gì á. Trong này không có cái Jack, gì. you've made a terrible mistake. Get out while you can. Mày chạy tự xem nào, mẹ chắc nắm đầu mày quýnh mày. Chắc là mấy manh mối này chỉ dẫn mình đến căn phòng đó thôi nha. Còn ngoài này thì sao? Ngoài này thì như nào? Hay Get all of the suburban. stockholders. What I need to exactly follow do you the expect to paper trail. find, Mày Jack? trật tự đi. Đắp mày vậy. Ồ, ông này
lại không bảo là lại nói là không phải mẹ, I không want liên quan answers, Curtis. So pay attention. Please, Jack. I'm not a violent man. nó là vẽ lên mé đừng kỳ lừa I đảo. get it, Curtis. You're vice president of the company. Why take the risk? It's a simple business transaction, dear boy. What is it with you people? How can you live any better? You already have houses, cars, yachts. Greed and avarice are very powerful forces for change, Jack. Combine that with the city's desire for progress, and it's a very heady cocktail. You need to be a very special man to be able to resist that. Tell me about the Suburban Redevelopment Fund. You're talking about the future of Los Angeles. You cannot interfere with these plans. Information, Curtis. Business people who have joined forces to meet the demand for new homes. You're lying, Curtis. They're going to burn those movie sets they call houses, and you're carrying the insurance on them. And how do you prove that, Jack? I thought not. Now help me up, Jack, and I'll give you a 10-minute start before I go for the phone. Cái gì trời mẹ mình không Why the big payoff in the không biết thì Buckle case? mình đang nghĩ gì nữa. It was bound to bring it to attention. Who could have predicted this particular confluence of events? Elsa Lichtman as the beneficiary who spurns the cash. The brilliant but flawed detective becoming her lover. And you, Jack, taking their bait. You buy green lumber and use it to build houses. How do you expect it to end? Mr. Monroe has a fine reputation for building houses. What would I know about his choice of building materials? Give me what I need or I'll beat it out of you. It's all there in the case file, if you know what to look for. Very neat, Curtis. Maybe I can't work it out, but Phelps can. He may be many things, but he is one of the best detectives the LAPD has ever had. Nhưng mà mình nghĩ mình mở cửa ra xong mình về được không? Mình về được không? Ủa nhưng mà mình ra đây làm gì? Jack, you've made a terrible mistake. Chưa hết Get out nữa. while you can. Hay dài dá, cái gì đây? Cái này cái gì đây? Sao mình phải kiếm cái gì đó để mình nói tiếp hả? Căn phòng này mình chưa kiếm được cái gì đó để mình nói. Giờ mình What exactly do you expect to find, Jack? I don't know, bro. I really don't know what I need to find. I'm still that. Ok, mình đã quay trở lại. Mới đây đây. I knew you were in bed with a lesion, Curtis. Mình mới giải quyết niềm vui xong. Mình quay lại là ok. Your card is marked, Jack. You'll have an unfortunate accident if you don't leave town. Your California isn't the same as mine, Mr. Benson. Not at all. You know they're coming after you. Thế là mình đi thôi. Chính biệt. Ok. Sao lắc cái này? Trời ơi. Ok, chúng ta sẽ đi đến công ty Ủa, không phải đi đến công ty gì à? Thế mình sẽ đi đến California and Life, lộn, Fire and Life. Lửa và cuộc sống. Cuộc sống và lửa. Lửa và cuộc sống.
9:54. Mình đến đây làm gì? I'm just going up to my office party. Gotta check over some files. Take the elevator. First door on the right when you come out. You know the way, Kelso. Check the elevator. Giờ mình mới biết ở đây có cái thang máy ấy. Đó giờ mình tưởng này là thang bộ không? Ok. Cái chỗ của mình đâu nhỉ? Are we going to the Mocambo this Friday? Mấy anh gia cho em hỏi mẹ văn phòng em đâu vậy? Ở đây luôn. Ở đây đúng không vậy? Ồ, ở chỗ nào vậy? Hay là mình phải lên cho nên mình phải lên cái chỗ của ông kia. I'm not gonna ask what you're doing. I'm not gonna doing what you ask. Ủa nhiệm vụ của mình là cái gì vậy? Điều tra công ty California Firelight. Điều tra công ty này á. Đéo dữ vậy. Điều tra cái gì cơ? Mình biết cái gì đâu. Ok à. Mẹ con chó nó cứ sủa. Ở đây nhiều công nhân quá. Đây không vào được. Chỉ có căn phòng này là mình vào được. Mà trong đấy có mẹ đâu tiệm. Cái gì vậy ta? Ta heo. À đây. So, Curtis, what is it you don't want me to see? Ok, ok. Ủa, không phải à? Hồ sơ. 34 degrees, 4 minutes, 29 seconds north. 118 degrees, Ở đây à? 17 minutes, 58 seconds west. There's got to be more in these files. Trong những tài liệu này làm gì có cái gì trong đây? À, giá trị tăng cao. Insured replacement value for the house is $900. Current value of the house and land is $3,500. Christ, how many of these dumps are we carrying on the books? Ok. I have a Detective Phelps of the LAPD here to see you. Have a seat, Cole. Where's the go-between? She's awful easy on the eye for a foreign girl. Does that private dick petter actually work on anyone, Kelso? It's not your style. You were always a little more direct. This is your dime, officer. Would you have helped me if I asked, Jack? A little chuck on the shoulder, shot of Semper Fi. Fuck you, Cole. Be a man. Why send a woman to do your dirty work? You're a cop. Why do you want my help? I thought a PI might be a little more discreet. I'm no gumshoe. I used to be an investigator for this company before your investigation got me fired. Sorry to hear that, Jack. I'm sorry about a lot of things. Is that an apology, Cole? It's a feeble attempt at one, yes. Look, Jack, it's a murder case, and I need help to solve it. So what's it got to do with Elysian Fields developments? It
They're in it somehow. The flyers keep turning up whenever I find a domestic fire. They're boosters. Stiffing GIs for deposits, making them wait months for a throw-up house. They're already making more money than they can count. What's turned them into killers? So you believe me? This is why you dragged me into the Buckwalter case. Look, Jack, I'm sorry. But if not for me, do it for some of the poor saps who are dying. Or some of the leathernecks who are getting grifted. How about it, Jack? I know you, Cole. You're still beating yourself up over that medal on Sugarloaf. The medal you think you didn't deserve, but you just don't get it. Nobody deserves a medal. It's just the ridiculous situation you find yourself in and how you react to it. You think you failed up on that hill. But courage isn't a tap you can turn on or off. Courage isn't permanent. It's a tenuous and fickle thing. Courage and cowardice exist in every man. Get over it. You got it off your chest. I guess I have. Can you help me, Jack? I'm thinking about it. The Hall of Records is the place to start. Ok, chắc là bây giờ mình sẽ quay trở lại làm cool phép nè. Sao tự nhiên đây game load nhanh đấy. Kỳ lạ ấy. Mà sao nó cũng lắc phải luôn á. Mình vẫn là anh Jack Kelso. Mình không sao. Jack Kelso. Cái chỗ này hình như là cái chỗ Hello there. Đúng rồi, cái chỗ mà Need some help there, sir? The Land Registry Office. Where is it? Just up the stairs. Thanks. chỗ mà bà mẹ đó, con mũi bay vô mũi mình. Từ từ. Trên tầng ở đâu? Kích cỡ màu vàng. Đây rồi, kích cỡ màu vàng. I'd like to see the company details of the Suburban Redevelopment Fund. Certainly, sir. Just this way. This way mà mày đi qua đi lại mà. Wow, âm thanh sống động như thật vậy. All those suburban sons of bitches ought to be listed in here. Này là gì? Standing and Sun. Still veteran. Shit, đổi qua. Đây Suburban. Ủa sao không Suburban? Chưa có cái Suburban này mà. Đây. Courtney Sheldon. God's sake. What's he got to do with this? Courtney liên quan. Like information on a plot of land. Okay, do you have Sheldon. the address? Not exactly. It's a new lot. Sheldon Courtney. I have the coordinates. 34 degrees, 4 minutes, 29 seconds north. 118 degrees, 17 minutes, 58 seconds west. All right, that makes it a bit more difficult. Come with me. Tại sao mấy người này lại có thể mẹ tìm được cái tọa độ vậy? I believe that is in the Wilshire area. Here. 34 degrees, 4 minutes, 29 seconds north. 118 degrees, 17 minutes, 58 seconds west. 58 giây Tây. Năm 9 nè. It was 34.4.29 latitude. And I'm looking for 118.17.58 on the longitudinal axis.
Mày nói lại xem nào. À đây. The lot number's 1876988. Unfortunately, that is just the beginning. We have at least 1 million lot numbers in the Los Angeles area. Registrations are in alphabetical order. You need to convert your lot number to a letter. How do I do that? Over here, use this adding machine. Đổi There từ are số qua 90,000 cái máy. entries to a À lộn, book, so đổi từ divide số your qua lot chữ. number by 90,000. 1876988 divided by 90,000, yes. One 1 8 8 cái gì cơ? Shit man. 1,876,988 1876988 187 6 9 8 8 chia cho 9.000 đúng không? 1876988 divided by 90,000, yes. Xoay tay 20. 20. A starts at 0, so you want to add 1 to your number. 21. That number is your letter of the alphabet. Once you have the letter, find the right aisle, and you are in business. You do this every day? What the hell? Cái gì? Nó nói mình ngồi tìm á. Mình đâu có bị khùng. Giờ thì mình bị khùng thì rồi mình đi tìm thôi. Kệ A đúng không? Kệ A là kệ nào? Chữ A rồi. Chữ F này. Thế là bên kia. M. Dạ 20 đúng không? 21 đúng không? 21. Ủa là sao? What the hell? À, từ đá này là ít đúng không? Còn ở đây trời ơi, chó sủa mấy cưa cái gì thế này? Ủa ông kia nói cái gì ta? Xem nó nhật ký thế nào. Chỉ cần tìm đúng 21 đúng không? A bắt đầu từ số 0. Vậy ra phải cộng thêm 1 vào số đó. Hả? A bắt đầu từ số 0. I, B, C, D, F, G, H, I, J, L, M, N, O, P, what the fuck? Thôi mình đi mò thôi chứ mình ngồi mình tính cái con mẹ vậy nữa. Tính quần què. Cái số nữa. Mẹ ơi, xuống làm thịt cày giờ. Mẹ chó chết. Cày mà. Từ anh trai có. You wanted the company information, there it is. Can you please get a move on? Hôm nay mà đi tìm được cái mớ sách này cũng phê lắm ấy. Hall of Record. Bên này
Let's see what the site is worth to them. Ok, người ta có cái gì nào? Tên nào mà nó 1876988. 18 18 ủa mình 1876988. bên này 18769888 88 là bên này. 187 này đúng không? Book value is 350. With the new home in place, the improved value of the property is 3,500. They can make a killing. But how do they pull it off? Bỏ mẹ rồi. Know why I pumped for the caddy? The extra trunk space. One thing you learn in the war, boys. You do your talking once the smoke clears. Ê, con chó đâu bên này nè. Throw out the guns. Nó. Ê. Nghe tiếng đâu vậy? Ở ngoài à? Bay cái mũ mới luôn. Thì bắn không được cái đầu nó mà bắn bay mũ nó. Hay quá. I need a word, Courtney. That's okay, Jack. You didn't need to come all the way down. It's important, Courtney. How can I help? Tell me about the Suburban Redevelopment Fund. What are you talking about? Don't fuck with me, Courtney! Jack, I swear, I don't know what you're talking about. How does your name appear as one of the investors in the Suburban Redevelopment Fund? You're out of your mind. I was down at the Hall of Records checking on a property company called Elysian Fields Developments. Their funding comes from the Suburban Redevelopment Fund. Seriously, Jack, I have no idea. Your name is there, Courtney, with some pretty interesting company. The mayor, the district attorney, some dirty cops, and your buddy, Dr. Harlan Fontaine. Dr. Fontaine? Spill it, Courtney. I want all of it. Fontaine and the rest. Fontaine took the morphine off our hands. Look, Jack, I know you said to get rid of it, but it's okay. I did something good for once. He reinvested the money for us. That's it. Tái đầu tư. They're building houses for GIs, Jack. Cựu chiến binh I mày. turned a mistake into something beneficial. Something that's going to help out the guys. Courtney, they're building matchstick houses. They're going to burn them for the insurance money. They'll probably stiff the poor bastards for the deposits. Please, Jack. Say it isn't so. Harlan's a doctor. A good one. He helps out a lot of people. Looks like he's helping himself, Courtney. You're the fall guy. Ok, mình quay trở lại. Yeah. Cái gì đây? Mình là con buồn què rồi đây. Ôi dồi ôi, sao hôm nay anh kêu show nó lại có một quả mẹ bộ đồ, quả đồ đỉnh đẳng cấp thế này. Bộ đồ gì đâu vậy? Who's asking?
Leland Monroe. I was wondering when you'd get around to calling. I'd like to meet with you, Mr. Kelso. I bet you would, Mr. Monroe. But I value my skin highly enough to not want to meet with you. Why don't you just send some more of your Ông boys Monroe around and này we'll have a quen ấy nice nhỉ? cup of tea. You realize that I could make you a very wealthy man, Mr. Kelso. Better than $220 a month? You're a very witty man, Kelso. Substantially better. I'm going to have to let it slide, Mr. Monroe. Are you haggling with me, Jack? I might be. Come around to my place at 9. 5164 Santa Monica Boulevard. You'll come? I might. Good night, Mr. Monroe. Đi gặp Leland Monroe. Biệt thự Leland Monroe. I appreciate the help, all of you. We can reminisce later. I want a minimum of noise and no prisoners. No prisoners? This isn't Peleliu, Jack. These guys are grifting GIs. That's what they do for a living. It's okay, Jack. We all feel the same way. Just hasn't turned out quite the way we imagined. Let's get it done. Teams of 2 at the ready. Sao băng này có súng gì? Phải. Ây da! Em sai rồi. Em đã sai rồi. Cho em quay đầu lại nữa. Trời ơi, quá lắc quá. Chơi từ từ bình tĩnh. Đủ má men dài bắn ghê quá, men dài bắn hết một mẹ luôn rồi bắn gì nữa. Các bạn nhìn mấy thằng đồng đội mình bắn kìa. Bắn còn gì để mình bắn đâu. Bắn dữ dằn ghê. Thì mình đâu cần bắn đâu. Mình đâu thấy nó để bắn đâu. Người già mà không thấy mẹ. Nó đâu là ta đấy, nó này. Đấy, cái đường thằng này. Cái đầu xuống, cái đầu này. Muốn dình. Trời ơi, bắn mù mắt luôn. Trời. Tụi nó chạy dữ vậy. Chứ con mẹ thằng đồng đội mình rồi. Ok. Alright, man, hold mẹ nó bắn chết đồng đội mình rồi. I got personal business with Mr. Leland Monroe. Con mẹ chúng mày.
chó. Ôi súng này đéo hết đạn các bạn ơi. Ngon quá. Cái súng này đi bắn chết bà người. Throw out the gun. Bắn rồi là gụng găng luôn. There he is. Đạn phát an toàn. Cái gì đấy? You're a very sweet-looking girl to be holding such a big gun. I know how to use it, mister. I'm sure you do. So how about pointing it over there in the direction of Hollywood instead of at me, Princess? You're quite the wise guy. I don't normally shoot women, Princess. How about putting the cannon down? I didn't think you had the guts, sweetheart. I was never very good at reading women. Monroe! Where are you, damn it? Trời ơi, bắn mình. Weapons on the ground now! Mẹ, cái súng tứ liên của mình rồi. Mất bà cái súng tứ liên của mình rồi, mình kiếm súng đấy. Mẹ ơi, cái súng cất này. Súng này sốc lọ. Mặc dù nó mạnh nhưng mà nó chỉ quần. Sao mà lại mất cái súng nữa rồi? Jack Kelso. That's my opening negotiating position. Oh, you crazy son of a bitch! How did you get in here? I'm bleeding to death. Get me a doctor. I thought I had an invitation, Monroe. Your boys outside were certainly expecting me. That's my second offer. You sadistic bastard! What do you want? I'm going to take a look around, Monroe. Then I want you to tell me what you know about the mayor and those Trojan houses that you're building. Wow, mẹ bắn vô chừng phát xong. Ấy da, nhiều tiền vậy. Đừng rên nữa coi. It's a hell of a payroll. Eagle. Wow, không biết gì. Bằng khen à. Bằng khen nhớ bé. I'm guessing Benson's portfolio is only Dây bé a quen. fraction the size À đâu, of dây bé yours, ngoan. Monroe. Để xem nào. Smart. Keep the dirt on Fontaine under lock and key. This is your insurance. Ok. Đừng có rên nữa coi. Mới bắn có ngay chân rồi mà. Nelson. Some sold up. The others obviously didn't know the links these sons of bitches would go to. Ây da, có báo này. Suburban Re. Rồi, lại được xem phim nào. Xem phim. Dr. Fontaine, I need to speak with you urgently. Sit down, please, sit down. Tell me about the Suburban Redevelopment Fund. It's the fund we are using to
channel money into the development of new houses. Why is my name on the board of managers? Technically, you are a major contributor. Please, Courtney. Mấy thằng lừa đảo Those mày houses miệng are a thông minh vậy luôn. sham, Doc. They're gonna be burned for the insurance. That's a scandalous allegation, Courtney. Do you have any proof? Jack Kelso, an investigator for Ủa? California Fire and Life, has seen them. He was almost killed when he found Sao tự nhiên âm thanh nhỏ như này? I don't know what to say. I feel that I have been duped. Who do you think is behind this subterfuge? Jack says it's a property developer named Monroe. He said it was all the way to the mayor. You cannot believe that I was involved. Thôi xong. I don't know what to believe anymore, Doctor. I hope that you weren't the one. Thank you for your trust, dear boy. Be still, Courtney. All of your troubles are finally over. Let them go. Let them drift away. Xong. Dính biệt Courtney. Mới thu tập được 813. Không phải cái này. Rồi, đàm phán xem nào. Nói chuyện tí xem nào. Bây giờ làm gì? Giờ không làm được gì hết chị. Suburban cái gì này, xong cái này chỉ để xem thôi nè. Ok. Rồi giờ làm gì? Xem báo xem xong rồi này. Xem cái này hình như cũng xem xong rồi này. Sawyer, Goldstein này, Entela học lơ này. Rồi giờ làm gì? Từ nha, bình tĩnh nha, không biết làm cái gì nữa. Nhiệm vụ này đột sát văn phòng của Leland Monroe. Có cái con mẹ để lục soát đâu trời. Ủa, có gì để lục soát đâu. Hay là phải đi ra ngoài lục soát luôn. Và đi ra ngoài con mẹ lục soát đâu. Mẹ ông đừng có rên nữa coi, nghe ghê vậy đấy. Lục soát cái gì? Cái nhiệm vụ hôm nay toàn đi mò thế này. Dạ, cô em gái xinh tươi rồi. Nhưng mà hơi xa lắm, không đi đâu. Ha, hình như cô em gái xinh tươi không phải mình này. Bây giờ mình đang đi đâu vậy? Cứ mình lục soát văn phòng của ông này thôi mà. Mà có ông mẹ để lục soát trời. Thiệt mẹ tức thiệt chứ. Không có điểm trực giác nữa. Có đơn rỉ nữa mệt quá. Thực sự là không có cái gì để lục soát luôn á. Không có cái gì để lục soát luôn á, trời ơi.
Hay là cái này. The Suburban Redevelopment Fund. Remind me what they say about absolute power, Monroe. Fuck you, Jack. Call me an ambulance already. It can't be stopped, Kelso. There's too much money at stake. Kingdoms rise and kingdoms fall, Monroe. Ask the Emperor of Japan. Have some fucking mercy. Operator, put me through to Phelps, arson squad. Arson. Yeah, Biggs, squad. Jack. I'm at Monroe's. He's in a talkative mood. If you get here in a hurry, you might get something before he bleeds to death. Elsa. Oh, thank God. Where? Fontaine. Dead? Former patient. So that crazy son of a bitch finally came back for a checkup. It's Monroe. He's raving. You want information, cocksucker. You get me some medical help. I've got to go, Herschel. Monroe's negotiating again. Do you want my final offer, Leland? Tell me how I find the guy who has Elsa. Not Casey. He did whatever Fontaine asked. He had some kind of power over him. He did all the fires and then he went off the rails. I don't have a fucking name! He worked as a bug sprayer. Get me a goddamn doctor! Vẫn đế chiều với bác sĩ. Hay lắm. Kelso, you son of a whore! Get me a goddamn doctor! Đấy, nãy giờ mà ông chịu lết xác đi tự kêu thì ông cũng chết rồi. Ok, thì video đến đây thôi. Nếu các bạn thích video này đừng quên để cho mình một like, subscribe và share cái video này nếu các bạn muốn. Hẹn gặp lại các bạn những video clip lần sau về từ game MMO này nhé. Ok, tập tiếp theo sẽ là hình như cũng là tập cuối luôn. Ok, tạm biệt và hẹn gặp lại. Goodbye.